Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của truyện ngắn Nghĩa vợ chồng của tác giả Phạm Thị Xuân. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên để lại bình luận ủng hộ kênh để Lúa Vàng có thêm nhiều động lực sản xuất thêm nhiều video hay hơn nữa quý vị nha. Còn sau đây, dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Thùy Chi đẩy Hải ra, nhưng Hải vẫn cố ôm sát vào mình. Giọng Hải vẫn ngọt ngào như muốn ru ngủ cô. Anh yêu em nhiều lắm, Thùy Chi ơi. Thùy Chi lại đẩy Hải thêm một lần nữa, nhưng Hải đã dịu dàng hôn lên tóc cô, rồi nâng mặt cô lên, nhìn cô bằng ánh mắt đắm đuối. Trong giây phút ấy, cô như ngợp đi trong ánh nhìn của anh. Đã bao lâu rồi cô thường nghĩ về anh và cũng từng tưởng tượng ra những cảnh gặp lại như trong phim ảnh. Bây giờ trước mắt cô là anh, người đàn ông cô đã từng yêu say đắm, cũng là người cô từng hận đến thấu xương. Nhưng không hiểu sao, khi bàn tay ma mị của anh chạm vào da thịt cô, thì ý chí chống đối của cô trở nên tê liệt. Cơ thể cô không còn theo sự điều khiển của lý trí nữa. Nó mềm nhũn trong vòng tay mạnh mẽ của anh. Hải hành động thật chậm rãi, như muốn tận hưởng từng giây phút bên người yêu cũ. Anh đảo mắt nhìn quanh, cảnh vật vắng vẻ như đồng lõa với hành động của cặp tình nhân. Hải áp người Thùy Chi đến gần một cây thông. Chiếc áo cổ rộng khi Thùy Chi hơi cúi, để lộ bộ ngực tròn lẳn, làm Hải ngây ngất muốn chiếm hữu. Hai tay Hải ôm lấy bờ vai đầy đặn của Thùy Chi, bờ môi tham lam rúc sâu vào ngực cô. Một khoái cảm lan nhanh. Thùy Chi rùng mình cảm thấy tội lỗi, nhưng cảm giác tội lỗi ấy biến đi thật nhanh. Thùy Chi không chống đối Hải nữa. Hải đưa tay kéo phác măng tua sau lưng Thùy Chi xuống, để lộ bờ vai trắng ngần. Thùy Chi đã đứng sát vào thân cây. Hải áp cả người anh vào cô. Cô nghe rõ hơi thở dồn dập của Hải phả vào người cô. Tự nhiên cô run lên bần bật. Cả hai người đều như có một luồng điện đi xuyên qua, hút vào nhau. Hải thôi hôn lên ngực người yêu cũ. Anh đứng thẳng người nhìn đắm đuối vào khuôn mặt xinh đẹp đang ngẩng lên chờ đợi. Hải cúi xuống, hai làn môi sắp sửa chạm vào nhau thì có tiếng chuông điện thoại reo lên inh ỏi. Thùy Chi giật mình luống cuống tránh sang bên. Cô như choàng tỉnh thoát ra khỏi vòng tay của Hải, kêu lên: Trời ơi, tôi đang làm gì thế này? Hải lắp bắp: Anh xin lỗi. Thùy Chi im lặng. Cô có cảm giác vừa bị xúc phạm, vừa có cảm giác ghê tởm chính mình. Tại sao cô lại hành động như vậy? Cô thật điên rồ. Cô kéo lại phép măng tua sau lưng, vuốt lại tóc và đứng xa Hải ra. Có cảm giác đã an toàn, Thùy Chi đưa tay lên ngực, thở phào nhẹ nhõm. Chỉ một giây nữa thôi, cô đã không làm chủ được bản thân mình. Dù không phải không có nhiều lúc nghĩ đến người xưa, nhưng Thùy Chi chỉ là mơ tưởng, chứ chưa bao giờ nghĩ đến điều đó sẽ xảy ra trong hiện thực. Cô nhớ đến lời cảnh báo của Lệ Hằng và bất chợt cảm thấy rùng mình. Cô vội kéo lại váy áo cho đỡ xộc xệch, rồi đứng nhìn Hải đang cất điện thoại vào trong túi áo. Thùy Chi hỏi Hải: Anh không nghe điện thoại à? Hải lắc đầu: Chắc là ai đó nhầm số thôi. Thế à? Chuông điện thoại lại vang lên một lần nữa. Thùy Chi nhắc: Anh nghe điện thoại đi, nhỡ người ta có việc gì cần đấy. Hải đành mở máy, giọng anh bực tức: Alo, có chuyện gì vậy? Hải vẫn vô ý để loa ngoài, nên Thùy Chi nghe rõ giọng nói bên kia một một. Sao tôi gọi mà anh không bắt máy? Hay là anh đang đứng cạnh cô nào phải không? Hải luống cuống giải thích: Em này, lúc nào cũng đa nghi. Ở cạnh cô nào là cô nào? Mà bạn anh cũng có nhiều cô đấy. Giọng kia vẫn đầy vẻ hăm dọa: Sao anh không bật màn hình lên? Anh đang làm chuyện gì khuất tất phải không? Nói cho anh biết, anh làm gì ở đâu cũng không qua khỏi mắt tôi đâu nhá. Tôi đã cài gián điệp bên cạnh anh đấy. Anh cứ liệu mà cứ xử, đừng để tôi bắt tận tay day tận trán đấy nhá. Hải đi tránh xa Thùy Chi. Hành động của anh khiến cô đang hoảng hốt mà cũng phải bật cười. Tự dưng bao cảm xúc của cô lúc nãy với anh đều tan biến hết. Đầu dây bên kia lại có tiếng người tức giận: Ai cười vậy anh Hải? Hải thở ra: Anh đang đi chơi với lớp ở đồi Vọng Cảnh. Người ta đến du lịch biết bao nhiêu người,
có tiếng cười cũng là bình thường. Mà em làm gì lớn tiếng vậy? Anh đi cũng đã nói với em rồi mà. Hải đã tắt loa ngoài nên Thủy Chi không còn nghe thấy tiếng nói của người kia nữa. Nghe cách nói thì có lẽ người gọi là vợ Hải. Thủy Chi thấy lạ, người con gái ngày xưa Thủy Chi biết dịu dàng là thế, sao bây giờ lại nói năng với chồng một cách thô lỗ như vậy? Thủy Chi cảm thấy có chút thương hại người yêu cũ. Cô lẳng lặng đi tìm người bạn khác trong đoàn. Hải vừa đi theo vừa nói vào điện thoại. Thôi nhá, có gì tối về anh sẽ nói chuyện tiếp, chỗ này sóng yếu lắm. Mà điện thoại của anh cũng sắp hết pin rồi, nó nhấp nháy nãy giờ đây này. Nói xong Hải cúp máy rồi tắt nguồn luôn. Hải lào bảo, vợ mới chả con, đi đâu cũng không được yên. Thủy Chi mỉm cười châm biếm, có lẽ tính anh ga lăng quá nên vợ anh phải quản lý chặt chẽ có phải không? Giọng Hải trở nên buồn bã. Đấy, em thấy không, đàn bà gì mà hung hăng không ai chịu được. Thủy Chi ngước mắt lên. Em nhớ ngày xưa Mỹ Nhung rất dịu dàng dễ thương, anh làm thế nào mà biến cô ấy thành một người vợ như vậy? Do anh bị báo ứng nên mới ra nông nỗi này đấy. Sao anh lại nghĩ như vậy? Hải thở dài. Thì vì anh phản bội người yêu nên ông trời mới cho anh một cô vợ như vậy. Em không tin như vậy. Em chỉ nghĩ cuộc sống có lẽ quá khó khăn nên cô ấy mới thay đổi. Ngày ấy em nhớ cô ấy đứng nép mình bên cây phượng hoặc ngồi chờ anh trên ghế đá, dáng hiền ngoan vô cùng. Nói thật cũng vì cái dáng vẻ ấy mà em đành chấp nhận chia tay anh, không níu kéo gì đấy. Giọng Hải giận dỗi. Cũng tại em một phần. Ngày đó em phải biết giành lấy tình yêu của mình chứ. Có đâu anh nói ra một lần là em chấp nhận ngay. Thủy Chi bĩu môi. Anh trách ngược em đấy à? Hải thở dài. Anh biết anh sai rồi. Đã bao năm qua anh vẫn mong có một lần xin lỗi em tử tế. Không cần đâu anh, vậy là được rồi. Cách một đoạn đường, các bạn của Thủy Chi vẫn còn đi chụp ảnh với nhau. Tiếng cười, tiếng nói lao xao. Lệ Hằng nhìn thấy Thủy Chi reo lên. Nãy giờ đi đâu vậy? Thủy Chi gượng cười. À, đi loanh quanh ấy mà. Vậy ngồi đó nghỉ đi, mình phải chụp thêm mấy tấm ảnh đã. Một vài ghế đá gần đó đã có người ngồi, còn một chiếc ghế ở góc xa. Thủy Chi tiến đến rồi ngồi xuống. Hải cũng đi theo, nét mặt kém vui. Hải thở dài. Anh vẫn có chuyện muốn nói với Thủy Chi. Cô nhìn Hải. Được rồi, anh ngồi xuống, có gì cứ nói đi. Có lẽ còn lâu lắm anh mới có dịp gặp lại Thủy Chi. Anh thật lòng xin lỗi vì chuyện vừa rồi. Tôi quên rồi, xin anh đừng nhắc lại nữa. Hải xích lại nắm lấy tay Thủy Chi. Thủy Chi nhẹ nhàng rút tay mình ra khỏi bàn tay Hải. Hình như Hải hụt hẫng vì thái độ của Thủy Chi. Anh cúi đầu khẽ khàng. Bao nhiêu năm nay anh cứ phải sống đồng sàng mà dị mộng. Đau khổ lắm Thủy Chi à. Nhiều lần anh đã muốn giải thoát cho mình mà không được. Anh nói điều ấy để làm gì? Có ý nghĩa gì không? À, anh chỉ muốn tâm sự cho Thủy Chi hiểu. Thật ra sau khi anh cưới vợ, anh vẫn còn nhớ đến em. Nhưng dù gì bọn anh cũng đã là vợ chồng nên anh cũng cố gắng dành tình cảm cho Mỹ Nhung. Nhưng sau khi phát hiện ra mình bị lừa thì tình cảm đó không còn nữa. Sống với nhau chỉ là nghĩa vụ, là bổn phận mà thôi. Thủy Chi ngạc nhiên. Anh nói là cô ấy lừa anh? Phải, cả anh và ba mẹ anh đều bị lừa. Sau khi biết chuyện, ba mẹ anh đã rất hối hận vì bắt anh lấy cô ấy. Chẳng phải ngày đó hai bác vẫn rất tự hào vì tìm được cô con dâu ưng ý, môn đăng hộ đối à? Nói bây giờ mới nhớ, bác gái vì sợ em không chịu chia tay anh nên đã gọi em ra quán cà phê nói chuyện, hăm dọa em đố điều. Thì ba mẹ anh cũng đâu có biết mọi chuyện lại thành ra như vậy. Bây giờ khi nhắc đến em, mẹ anh cũng rất ân hận. Muộn quá rồi anh à. Em nghĩ bây giờ mẹ anh nên tốt với con dâu hơn là ân hận vì những việc đã làm với em. Anh thấy vậy có đúng không? Hải xoa hai tay vào nhau ra vẻ bối rối. Anh chưa biết trả lời thế nào thì Thủy Chi lại hỏi. Nhưng Mỹ Nhung đã làm gì mà anh nói anh bị lừa? Không lẽ cô ấy có người khác à? Hải lắc đầu. Không phải như Thủy Chi nghĩ đâu. Cô ấy không ngoại tình, mà người như thế có muốn ngoại tình cũng không được. Cô ấy bây giờ không còn được như trước, xấu xí, luộm thuộm, lại giữ như bà chằn ấy. Có cho không thì người ta cũng không thèm nhìn ngó đến đấy chứ. Nghe cách nói của Hải về vợ, Thủy Chi có chút thất vọng. Hải không chú ý đến vẻ mặt của Thủy Chi. Anh bắt đầu kể lể.
Bà Mỹ Nhung là bạn cũ của ba anh. Ngày ấy ba mẹ anh tình cờ gặp lại ba Mỹ Nhung trong một chuyến đi du lịch. Ba mẹ Mỹ Nhung khoe ông ấy đang làm giám đốc của một công ty lớn ở Buôn Mê Thuột, kinh doanh các mặt hàng cà phê. Thế rồi lời qua tiếng lại, để tình thân thêm thân, hai gia đình mới đi đến chuyện kết thông gia và hối thúc bọn anh nhanh kết hôn. Thế rồi sau đó thì sao? Thủy Chi cũng biết đó. Sau khi anh tốt nghiệp ra trường thì bọn anh tổ chức cưới ngay. Hồi đó nhà anh cũng còn nghèo nên mới cho anh vào nhà ở rể nhà Mỹ Nhung. Mỹ Nhung còn phải học thêm 1 năm nên anh vào Buôn Mê Thuột trước để lập nghiệp. Hồi đó trường đang thiếu giáo viên nên anh dễ dàng được tiếp nhận. Ba mẹ Mỹ Nhung hứa cho hai đứa miếng đất làm nhà. Có cho thật, nhưng đất nằm tít trong dãy. Lúc đầu anh sang sống ở nhà ba mẹ vợ. Năm sau Nhung ra trường thì vào làm kế toán cho công ty của ba mình. Vợ chồng anh muốn tự do nhưng chưa xây được nhà nên thuê phòng trọ để ở. Vậy thì tốt quá rồi còn gì. Hải thở dài. Thì lúc đầu anh cũng đã nghĩ như vậy. Thấy nhà Mỹ Nhung to lớn, đi xe hơi sang, anh cũng cứ tưởng là giàu lắm. Nhưng Mỹ Nhung đi làm chưa được 1 năm thì công ty phá sản, nhà cửa xe cộ đều phải cầm cố. Mỹ Nhung mất việc, thì ra tình trạng công ty nợ nần cũng đã mấy năm trước. Nhưng lúc đó anh mới phát hiện vỏ bọc gia đình họ, mới biết mình bị lừa. Thủy Chi hỏi các cớ. Vậy nếu biết trước nhà Mỹ Nhung sắp phá sản, anh sẽ không cưới cô ấy à? Hải hơi lúng túng trước câu hỏi của Thủy Chi. Anh cũng vì chữ hiếu với cha mẹ, nhưng Mỹ Nhung cũng không được giấu giếm như vậy. Thế trước đó anh có hỏi thẳng Mỹ Nhung về tình hình tài chính nhà cô ấy không? Hải không trả lời. Thủy Chi nói tiếp. Có thể Mỹ Nhung cũng đã không biết nhà cô ấy sắp phá sản. Vẻ bất mãn hiện rõ trên mặt Hải. Sao cô ấy không biết được? Hồi đó còn bày đặt đi học có xe đưa xe rước nữa chứ. Mà làm kinh doanh thì có lúc này lúc khác. Anh nghĩ như vậy tội nghiệp Mỹ Nhung đó. Hải cười khẩy. Tội nghiệp gì chứ, kẻ đáng thương mới chính là anh đấy. Nhưng không có cách nào anh thoát ra khỏi được nanh vuốt của cô ấy. Thủy Chi nhìn Hải. Bây giờ Thủy Chi mới quan sát kỹ người đàn ông mà Thủy Chi đã từng tưởng tượng ra. Trong những năm qua, khi có chuyện không hài lòng trong cuộc sống vợ chồng, mới mấy phút trước đây, cái dáng gầy gầy vẫn như ngày xưa của Hải đã làm Thủy Chi cảm thấy liêu xiêu. Cách ăn mặc của Hải vẫn thế, vẫn đúng bộ đồ vest tông màu xám, áo sơ mi trắng với cà vạt cùng màu lịch sự. Nhưng bây giờ xem ra không phù hợp với đầu tóc rối bù do hành động lúc nãy của anh. Hải vẫn cười nửa miệng, cái cười mà trước đây Thủy Chi cho là duyên dáng, bây giờ trông thấy gượng gạo, đều giả thế nào ấy. Cái nhìn của anh ta cũng thế. Ngày xưa đầy vẻ đam mê và chân thật, giờ đây trở nên xa lạ và thiếu nghiêm túc. Thủy Chi chợt nghĩ đến chồng và không hiểu sao trước đây khi so sánh hai người với nhau, bao giờ Thủy Chi cũng thấy Hải là người vượt trội hơn. Thủy Chi thầm trách mình. Cô đã chạy theo ảo ảnh của một tình yêu đã chết mà làm điều có lỗi với chồng. Hải vẫn nói một thôi một hồi nhưng Thủy Chi không muốn nghe nữa. Bởi vì Hải càng nói, Thủy Chi càng thấy anh trở nên tầm thường và tẻ nhạt hơn. Hình như Hải kể đến những vất vả mà anh ta phải gánh chịu khi nhà vợ bị phá sản. Trách vợ không giúp anh ta phát triển sự nghiệp. Hải còn kể vợ anh ta sau đó không tìm được việc, phải mở lớp dạy Anh văn dạy thêm ở nhà. May mà học trò khá đông, cô suốt ngày bù đầu với công việc, giờ đã già đi trước tuổi. Thêm một chuyện nữa, lúc gia đình còn khó khăn, cô ấy lại giang tay giúp đỡ cho ba mẹ cô ấy nữa. Hải cũng có cằn nhằn, nhưng tiền do cô ấy kiếm ra nên Hải cũng không can thiệp được. Một mình ôm hết mọi việc là do cô ấy. Vậy mà vào một ngày kia, cô ấy trở thành một người đàn bà khác, nóng nảy, lúc nào cũng chỉ cáu giận, cũng mặt nặng mày nhẹ, chỉ biết tối mắt vì kiếm tiền. Người con gái xinh đẹp dịu dàng ngày xưa đã biến đi đâu mất. Hải đã mấy lần muốn ly dị với vợ nhưng cuối cùng vẫn không gửi được đơn lên tòa. Hải nghĩ đến ba mẹ và các con, vì Mỹ Nhung là cái máy kiếm tiền cho gia đình anh. Cái cách mà Hải nói về vợ làm Thủy Chi cảm thấy tởm lợm. Anh ta gọi vợ là cái máy kiếm tiền, như vậy đủ biết vai trò Mỹ Nhung đối với gia đình anh ta. Dù gì Hải và Mỹ Nhung cũng là vợ chồng, đã cùng chung sống với nhau gần 20 năm, đã có 3 mặt con với nhau. Sao có thể dùng những lời miệt thị khi nói về nhau như vậy?
Thủy Chi chợt nhớ đến những câu nói của người phụ nữ ban chiều và thở dài. Thời gian và những khó khăn cơm áo gạo tiền đã làm ra một người phụ nữ có thể thay đổi đến không nhận ra. Mỹ Nhung đã chọn nhầm chồng, nên suốt một đời vất vả long đong. Thủy Chi lại nghĩ về mình. Cô nhớ có lần đi du lịch cùng với các anh chị trong cơ quan của chồng. Mấy chị cứ bảo Thủy Chi có một tấm chồng tốt. Họ bảo lúc nào nói đến Thủy Chi, Khang cũng khen vợ mình vừa xinh người vừa đẹp nết lại đảm đang. Ngày ấy Thủy Chi cứ thấy chuyện ấy là bình thường. Nhưng bây giờ khi nghe Hải nói về Mỹ Nhung, Thủy Chi mới biết cô may mắn và hạnh phúc biết bao. Cô có được người chồng hết lòng yêu thương và trân trọng. Mới mấy tiếng đồng hồ trước, Thủy Chi còn nôn nóng muốn biết Hải sống như thế nào trong thời gian vừa qua. Bây giờ Thủy Chi bỗng thấy rừng rưng. Thủy Chi cũng không hiểu vì sao mình lại chuyển từ thái cực này sang thái cực khác một cách chóng vánh như vậy. Tình yêu ngày xưa và ảo vọng cách đây không lâu về Hải chợt tan biến nhanh chóng như bọt bóng xà phòng. Thủy Chi thở dài. Tiếng thở dài của Thủy Chi làm Hải như chợt tỉnh. Hình như Hải đã nhận ra mình đã nói điều gì không định nói khi gặp lại người yêu cũ. Có lẽ chuyện của anh làm Thủy Chi mất vui phải không? Có vài du khách đi ngang qua nhìn Thủy Chi và Hải, có lẽ họ nghĩ là cặp tình nhân hơn là vợ chồng. Tự nhiên Thủy Chi cảm thấy bất an. Cô vội vàng đứng lên phủi những bông cỏ dính trên áo. Hải cũng đứng lên theo. Thủy Chi ngần ngại một chút rồi nói: Hải à, có lẽ mình nói chuyện như vậy là được rồi. Thủy Chi còn có hẹn với mấy bạn khác, anh thông cảm nhé. Giọng Hải khẩn cầu. Khoan đã Thủy Chi, anh chỉ muốn nói thêm một điều này nữa thôi. Thủy Chi à, nếu anh biết cơ sự như thế này thì ngày ấy anh đã nhất định không để mất Thủy Chi rồi. Thủy Chi à, lúc nào anh cũng nhớ đến Thủy Chi, cũng nghĩ về em. Anh vẫn còn... Giá Hải đừng nói câu ấy thì hơn. Thủy Chi không có chút động lòng nào mà chỉ thấy thương hại Hải mà thôi. Trước mắt Thủy Chi không còn hình bóng của một chàng trai tự tin, lịch lãm ngày nào nữa. Thủy Chi đã nhận ra Hải không còn là Hải của ngày xưa, cũng không phải Hải mà Thủy Chi đã từng tưởng tượng. Thủy Chi không biết nên vui hay nên buồn khi mọi thực tế đã không còn được soi dưới một đôi kính màu hồng. Tự dưng Thủy Chi không muốn nghe Hải nói nữa. Cô ngắt ngang lời anh. Cảm ơn anh. Nét mặt Hải sáng lên. Thủy Chi không phải cảm ơn. Nhưng Thủy Chi đã nói tiếp. Cảm ơn anh vì cuộc gặp ngày hôm nay và cả vì quyết định chia tay của anh ngày trước nữa. Hải tái mặt. Chưa kịp nói gì thì Thủy Chi đã nói tiếp. Anh Hải à, những chuyện gì trong quá khứ tôi đã quên rồi. Mong anh cũng hãy quên đi. Chúng ta cần sống với hiện tại. Anh hay tôi đều đã có gia đình, hãy quan tâm đến tổ ấm của mình anh ạ. Nếu anh muốn Thủy Chi tha thứ thì hãy đối xử tốt với vợ. Mỹ Nhung là một người đáng thương, đáng trân trọng hơn là đáng trách. Anh hãy biết trân trọng người bên cạnh mình, đừng ảo tưởng nữa. Hải ngẩn người ngạc nhiên vì lời nói của Thủy Chi. Thủy Chi nói câu đó cũng là nói với chính mình. Cô đi thẳng đến chỗ bạn gái, mặc cho Hải còn đứng đó. Lệ Hằng tiến đến bên cô. Ổn rồi chứ? Thủy Chi xị mặt xuống. Nói vậy là sao? Cái gì mà ổn với không ổn? Lệ Hằng cười. Không có việc gì là tốt. Rồi Lệ Hằng kéo Thủy Chi đến chỗ mấy bạn gái còn mải mê chụp hình. Cô gọi. Lan Anh, Lan Anh, chụp cho mình với Thủy Chi vài bô xem nào. Lan Anh bĩu môi. Thế nãy giờ đi đâu mà không thấy bóng dáng đâu cả? Rồi Lan Anh đùa. Đi tình tứ với ai phải không? Thủy Chi dỗi. Thôi đừng chụp hình nữa. Rồi Thủy Chi quay đi. Nhưng Lan Anh đã nhanh chân chạy đến kéo lại. Thôi đùa tí đã giận. Hai người đứng sát vào nhau xem nào. Rồi Lan Anh đưa điện thoại lên ngắm. Cười lên đi hai mình. Nào xinh lắm luôn. Thêm cái này nữa này. Lệ Hằng còn kéo Thủy Chi đứng bên cạnh cây thông chụp ảnh. Hai người đang làm dáng thì tiếng nhóm trưởng vang lên. Các bạn ơi, chuẩn bị về thôi, hơn 4:30 rồi. Có tiếng Thành trả lời. Không đón hoàng hôn sao nhóm trưởng? Buổi chiều lãng mạn như thế này mà về thì tiếc quá. Nhưng nhóm trưởng đã gắt. Nãy giờ chẳng phải cậu đã đón hoàng hôn rồi sao? Ve chuyện. Về còn dự tiệc buổi tối nữa, cậu quên rồi à? Lệ Hằng chen vào. Cậu lúc nào cũng ăn uống, không biết gì về vẻ đẹp thiên nhiên cả. Vậy ai đưa các cậu lên đây? Mà này,
Cô trở thành người yêu thiên nhiên từ bao giờ đấy? Từ bây giờ chứ bao giờ nữa. Cả đoàn cất tiếng cười. Mọi người đã tụ tập rất đông đủ, cùng nhau đi xuống đồi để đến chỗ để xe. Thùy Chi và Lệ Hằng đi sau cùng. Đột nhiên Lệ Hằng nhỏ giọng hỏi: Này, lúc đi chơi với Hải có chuyện gì không? Thùy Chi lắc đầu. Lệ Hằng lại bảo: Không có thì tốt, chứ mình thấy lo cho Thùy Chi đấy. Lo là lo làm sao? Không lẽ Hải dám ăn thịt mình? Anh ta nổi tiếng là hám gái mà. Sao Lệ Hằng biết? À, Hải cùng dạy một trường với mình, lại là bạn nối khố với Thành. Sao mình lại không biết chứ? Nhỉ. Những người đi trước đã lên xe và ngồi yên trên đó. Lệ Hằng kéo Thùy Chi đi nhanh cho kịp cùng với mọi người. Hải và Thành cũng vừa lên xe. Hải chìa tay ra để Thùy Chi nắm lấy, nhưng cô lắc đầu. Cô vịn vào thành xe và bước lên. Lệ Hằng cũng bước lên theo. Hai người ngồi cạnh nhau ở băng sau. Hai người không nói chuyện gì nữa, chỉ lặng im bên nhau. Xe về đến khách sạn, Thùy Chi vội bước lên phòng trước. Cô vào phòng tắm và ở lì trong ấy rất lâu. Cô có cảm giác toàn thân mình bị ố bẩn, cần phải gột rửa cho thật sạch sẽ. Lệ Hằng phải mấy lần lên tiếng gọi, Thùy Chi mới chịu ra. Lệ Hằng ngạc nhiên nhìn bạn hỏi: Thùy Chi, làm sao vậy? Thùy Chi ôm lấy bạn khóc nức nở. Lệ Hằng để yên cho bạn khóc một lúc rồi kéo bạn ra thở dài. Thôi, khóc vậy là đủ rồi. Thùy Chi nói đi, có chuyện gì sao? Nước mắt vẫn còn ướt trên mặt. Thùy Chi nghẹn ngào: Mình có lỗi với Khang. Lệ Hằng thảng thốt: Hải đã làm gì Thùy Chi rồi à? Để mình sang chửi cho cậu ta một trận. Đừng, nhưng chỉ thiếu một chút nữa là mình đã thất thân rồi. Mình thật là một người đàn bà không ra gì. Không sao. Vậy là bạn vẫn chưa đi qua giới hạn cuối cùng phải không? Thôi, đừng tự trách mình nữa. Mình là người chứ không phải thần thánh gì đâu, cũng có lúc phạm lỗi mà. Thùy Chi thở dài: Mình phải làm sao bây giờ? Phải thú tội với Khang thôi. Lệ Hằng lắc đầu: Không, mình xin bạn đừng nói với anh Khang. Vậy mình phải lừa dối anh ấy hay sao? Mình hỏi Thùy Chi phải nói thật nhá. Bạn vẫn còn tình cảm với người kia à? Không, trước đây thì có, bây giờ thì không. Vậy thì được rồi. Mình nói bạn nghe này, sự thật bao giờ cũng cần được tôn trọng, nhưng không phải sự thật nào cũng nên nói ra. Nếu nói ra mà tổn thương lẫn nhau và phá vỡ tổ ấm của mình thì im lặng là tốt nhất. Không phải là lừa dối, chỉ là không nói ra thôi. Thùy Chi hiểu chưa? Thùy Chi gật đầu. Lệ Hằng lại bảo: Thôi vào rửa mặt đi, có lẽ các bạn đang đợi rồi đấy. Dù sao cũng ăn trước khi đi thăm Ngọc chứ. Được. Lát sau cả hai cô sánh bước ra hội trường. Không ai biết cơn bão lòng vừa đi qua tâm hồn Thùy Chi. Cô nhìn sang Lệ Hằng, lòng thầm cảm ơn vì sự có mặt của bạn bên cạnh giúp cô vượt qua lúc khủng hoảng nhất. Mọi người hầu như đã tập trung đông đủ. Vì là tiệc buffet nên mọi người có thể tùy ý đi lại, đứng ngồi tùy thích và thức ăn mỗi người tự phục vụ. Thùy Chi không muốn ăn gì, nhưng Lệ Hằng đã theo sát bên cô. Cuối cùng cô đã chọn cho mình miếng bánh mì trứng. Hải đến bên Thùy Chi thì thầm: Anh xin lỗi. Thùy Chi quay lại: Hồi chiều chẳng phải chúng ta đã nói hết rồi hay sao? Anh chỉ muốn nói thêm một câu cuối thôi. Thùy Chi cười mỉa mai: Thôi em xin anh đấy, đừng lượn lờ quanh tôi nữa. Nói xong cô quay sang Lệ Hằng vẫn đang đứng bên cạnh: Mình đến bên kia ngồi đi Lệ Hằng. Lệ Hằng đưa mắt liếc sang Hải một cái sắc như dao. Từ đấy Hải không còn đi theo hai người nữa. Buổi tiệc có lẽ rất vui nếu Thùy Chi không có tâm trạng u ám như bây giờ. Ngồi được khoảng nửa tiếng, cô ra hiệu cho mấy người bạn đã hẹn nhau đi thăm Bảo Ngọc đi ra ngoài. Lan Anh có vẻ hơi tiếc rẻ. Cô lấy thêm chiếc bánh sừng trâu lên định mang đi. Thùy Chi cười: Nếu chưa no thì lúc về bọn mình đi ăn thêm. Mình biết một chỗ bán cháo bánh canh ngon tuyệt. Vậy được. Bảo Ngọc là bạn học cùng lớp với Thùy Chi. Năm nào hội trường cô ấy cũng không đến tham dự. Lần nào cũng vậy, Thùy Chi và các bạn đều rủ nhau đến thăm. Từ nhà Bảo Ngọc trở về, Thùy Chi cứ suy nghĩ mông lung. Thùy Chi thấy thương cô ấy quá. Sau khi tốt nghiệp ra trường, Bảo Ngọc lấy chồng và không một ngày làm nghề. Gia đình hai bên đều giàu có. Họ muốn cô thảnh thơi với công việc của người nội trợ, chăm chồng, chăm con. Chồng Bảo Ngọc được thừa kế sản nghiệp của gia đình. Lúc đầu là trưởng phòng, sau đó thành giám đốc công ty.
Mà một khi đã làm giám đốc thì anh ấy luôn bận rộn, thường xuyên làm việc với đối tác, không có nhiều thời gian bên vợ con. Vì toàn ở vị trí cao trong công ty, lúc nào cũng ra lệnh nên khi về nhà, chồng Bảo Ngọc cũng là người gia trưởng, đã có ý kiến thì cô và các con nhất nhất phải làm theo. Bảo Ngọc tâm sự, chồng cô ấy cũng là một người đứng đắn, đàng hoàng và hết lòng thương yêu vợ con, nên cô ấy cũng không thể trách cứ gì chồng được. Bảo Ngọc rưng rưng nước mắt ân hận. Sao ngày ấy bằng lòng ở nhà để bây giờ kinh tế hoàn toàn phụ thuộc vào chồng. Nếu cô đi làm thì còn có thể có tiếng nói trong gia đình. Ngày hội trường cô cũng muốn tham gia lắm, nhưng cô ngại phải trả lời các câu hỏi của các bạn, như bây giờ cô đang làm gì, công tác ở trường hay ở viện, và tủi thân vì các bạn gái cùng lớp đều đã có nghề nghiệp phù hợp. Nhưng đang khi mọi người trò chuyện thì chồng Bảo Ngọc về nhà, đáp lại lời chào của Thủy Chi và các bạn, cái gật đầu lạnh lùng của anh ta, rồi anh ta đi vào trong. Bảo Ngọc cũng vội vã đi theo, cứ nhìn cái dáng phục tùng đến tội nghiệp của bạn, Thủy Chi thấy xót xa trong lòng. Lát sau Bảo Ngọc quay ra, cô gượng cười. Xin lỗi các bạn nhé, tại công ty chồng mình hôm nay xảy ra sự cố, anh ấy mới vậy, chứ bình thường anh ấy không phải như vậy đâu. Thủy Chi biết nên về rồi, cô nháy mắt ra hiệu mọi người đứng lên chào Bảo Ngọc ra về. Đôi mắt ngân ngấn nước của Bảo Ngọc làm mọi người thương cảm, nhưng mỗi người một cảnh cũng chẳng giúp gì nhau được. Nhà giàu có sang trọng đến vậy cũng chẳng có được hạnh phúc như mong đợi. Thủy Chi lại nghĩ đến Hải, nhưng không phải nghĩ đến Hải như nghĩ đến một thần tượng mà Thủy Chi đã từng ảo vọng. Một người đàn ông ích kỷ, chỉ biết đến bản thân và tiền, rồi đổ hết lỗi cho vợ khi thất bại trong hôn nhân và sự nghiệp. Đáng lẽ ra khi gia đình Mỹ Nhung gặp chuyện, lúc đó cô lại đang mang thai, thì Hải phải là chỗ dựa cho vợ, là người động viên an ủi để cùng vượt qua khó khăn trước mắt và ổn định lâu dài. Đằng này Hải lại đứng ngoài cuộc, lại còn cho rằng mình là nạn nhân, rồi quay lưng lại với người vợ đầu ấp tay gối. Thủy Chi vỡ lẽ, hóa ra ngày trước Hải đã ảo tưởng sẽ lấy được vợ giàu nên đã chia tay với cô. Nếu ngày đó Hải cãi lời mẹ mà cưới Thủy Chi về, nếu kinh tế gia đình chật vật, biết đâu mười mấy năm sau như bây giờ lại thóa mạ Thủy Chi không tiếc lời. Người đàn ông như vậy mà có lúc Thủy Chi còn nuối tiếc, cô thật là dại khờ, thật ngu ngơ. Suy cho cùng Thủy Chi vẫn là người may mắn. Cô cảm ơn người đã gọi điện thoại đến cho Hải và giây phút cốt lõi nhất giúp Thủy Chi tỉnh táo lại và tránh được cái bẫy tình đã được giăng ra. Nếu không hậu quả sẽ khó mà lường trước được. Thủy Chi cảm nhận cô đang có một gia đình êm ấm, một công việc ổn định và mang lại niềm vui cho cô. Thế mà Thủy Chi lại không biết đánh giá đúng và trân trọng hạnh phúc có được, lại cứ đuổi theo những ảo vọng điên rồ. Nhìn thẳng vào sự thật, Thủy Chi chợt nhận ra lâu nay cô đã ngộ nhận, đã tự lừa dối bản thân mình. Thủy Chi không yêu Hải, cũng không yêu cái bóng dĩ vãng của Hải, mà Thủy Chi đã yêu chính bản thân cô. Lần đầu tiên cô ý thức được là cô đã có lỗi với chồng. Sự vô tâm hay giả vờ vô tâm của Khang thế mà hay. Nếu Khang biết được Thủy Chi vẫn nghĩ đến người đàn ông khác khi cô đang ở cạnh bên anh thì không biết anh sẽ làm gì. Khang tuy hiền lành nhưng tính nóng nảy, liệu anh có đủ độ lượng để tha thứ cho vợ hay không? Thủy Chi dùng mình không dám nghĩ đến hậu quả do ý thích nông nổi ngông cuồng của mình tạo ra. Có lẽ cuộc sống nhàn hạ và đầy đủ đã làm hỏng con người của cô. Cũng may là hôm nay Thủy Chi đã kịp nhận ra sai lầm của mình. Dù không phải là sớm nhưng cũng chưa phải là quá muộn. Thủy Chi rất ân hận. Thủy Chi tự nhủ rằng từ nay cô sẽ quan tâm đến chồng và công việc của anh ấy nhiều hơn. Đó cũng là cách cô đền bù những lỗi lầm của mình đối với anh. Thủy Chi hy vọng cuộc sống của hai vợ chồng cô sẽ bước sang một trang mới tốt đẹp hơn. Tất nhiên Khang vẫn không phải là một người đàn ông hoàn hảo như ước vọng của Thủy Chi, nhưng Thủy Chi đã nhận ra anh là người đàn ông quan trọng nhất, không thể thiếu trong cuộc đời của cô. Thủy Chi chợt nhớ đến đã hứa với Khang sẽ về sớm. Cô thôi không lang thang trên đường nữa mà chạy xe nhanh về nhà. Phố đã lên đèn, ánh sáng xanh của ngọn đèn đường chiếu những tia sáng dịu mắt. Đi hết đường quốc lộ, Thủy Chi rẽ vào một xóm nhỏ. Gió thổi lồng lộng nhưng Thủy Chi không lạnh.
Cô thấy vui với khởi đầu mới. Khang đang đứng trước cổng, vẻ mặt đầy căng thẳng. Vừa nhìn thấy Thủy Chi, anh đã càu nhàu: Sao em về trễ thế? Thủy Chi chưa kịp trả lời, Khang đã nói thêm: Anh gọi điện sao mà em không bắt máy vậy? Thủy Chi kêu lên: Ôi chết, điện thoại hết pin mà em quên sạc. Anh đã dặn rồi, sao em hay quên thế? Anh định gọi cho Hoa nhưng mà nhớ ra nó còn ở bên Úc. Gọi cho Sơn, cậu ấy nói em đã về trước rồi. Thế em đi đâu vậy? Thủy Chi trêu chồng: Thì em đi hẹn hò. Khang không cười, nét mặt anh đơ ra: Cứ đi hẹn hò đi, anh càng thích. Nhìn vẻ mặt của Khang, Thủy Chi đành phân bua: À, em đi thăm cái Bảo Ngọc với mấy đứa bạn khác, hàm nói chuyện nên quên đã hứa về sớm. Vậy sao không nói cho anh biết? Đi xe ban đêm một mình nguy hiểm lắm, có biết không? Thủy Chi trả lời bằng một câu hỏi khác: Cả nhà ăn cơm tối rồi phải không anh? Ừ, hai đứa nhỏ ăn xong trước, đang học bài. Em chưa ăn cơm phải không? Dạ vâng. Giọng Khang nặng nề. Anh biết ngay mà. Thôi, mau vào ăn cơm đi, xong rồi tắm rửa sau. Anh cũng đang đói bụng lắm rồi đây. Vừa nói, Khang vừa dắt xe của vợ vào nhà. Thủy Chi nhìn Khang, mặt anh cau có một cách đáng ghét. Nhưng Thủy Chi biết tính chồng, khi lo lắng, anh thường tỏ vẻ rất khó chịu như thế. Thủy Chi không bực bội như mọi lần mà lại thấy lòng ấm áp đến lạ. Lâu lắm rồi Thủy Chi lại có cảm giác được quan tâm qua sự giận dỗi của chồng. Thủy Chi mỉm cười một mình. Khang đã nhìn thấy nụ cười của vợ, anh lại gắt: Thế mà còn cười được, làm người ta sốt vó chết mất. Thủy Chi ôm lưng chồng từ phía sau: Em xin lỗi anh. Khang quay lại nhìn vợ ngạc nhiên: Hôm nay em làm sao thế? Thủy Chi không nói gì, cô nép người vào ngực chồng. Cô lo sợ nếu một ngày kia Khang biết được cô đã từng ngoại tình thì cái hạnh phúc đã vun đắp bấy lâu nay liệu có còn không? Thanh Hương và Thanh An nãy giờ nép ở cửa cùng nhau kêu lên: Ôi, ba mẹ xến xúa quá. Rồi chúng lại chạy vào trong phòng. Khang cười: Em xem con em kìa, không biết chúng giống ai nữa. Thủy Chi cũng mỉm cười, cô ôm chặt chồng hơn, cứ như thể nếu cô buông anh ra thì hạnh phúc cũng sẽ vụt bay theo anh. Thủy Chi ngồi lặng trong bóng tối, ngắm nhìn Khang đang say giấc. Những suy nghĩ vụn vặt về mối tình xưa cùng Hải đã tan biến. Chỉ còn lại hiện thực, người chồng đã cùng cô trải qua bao khó khăn, người cha hết lòng vì gia đình. Cuộc sống không phải lúc nào cũng lãng mạn hay hoàn hảo, nhưng nó đầy những khoảnh khắc chân thật và ý nghĩa mà cô suýt nữa lãng quên. Cô thầm cảm ơn cuộc gặp gỡ của Hải đã giúp cô tỉnh ngộ, nhận ra rằng đôi khi những điều giản dị và chân phương lại là thứ đáng quý nhất trong cuộc đời này. Tình yêu không chỉ là cảm xúc ban đầu mà là sự kiên nhẫn, bao dung và đồng hành suốt cuộc đời. Cô mỉm cười khẽ thì thầm với chính mình: Gia đình này mới là nơi mình đáng thuộc về. Không có gì hạnh phúc bằng khi được trở về nhà với gia đình, nơi có những người luôn yêu thương và chờ đợi. Quý vị thân mến, cuộc đời của mỗi con người là một chuỗi những sự lựa chọn, và mỗi lựa chọn đều mang lại một hậu quả. Trong câu chuyện của Thủy Chi, cô đã từng bị cuốn hút bởi những cảm xúc từ quá khứ và những mơ tưởng xa xôi. Nhưng sau tất cả, cô nhận ra rằng tình yêu đích thực không phải là sự hoàn hảo, không phải là những hứa hẹn lãng mạn hay những kỷ niệm cũ đã qua. Tình yêu đích thực là việc lựa chọn mỗi ngày để ở bên nhau, để thấu hiểu và tôn trọng những gì người bạn đời đã mang đến cho mình. Gia đình chính là nơi người ta có thể trở về khi cảm thấy yếu đuối và mệt mỏi, là nơi có tình yêu và sự bao dung. Hạnh phúc không chỉ là những gì người khác đã làm cho mình, mà còn từ chính cách chúng ta yêu thương và chăm sóc cho nhau. Trong hành trình tìm kiếm tình yêu, Thủy Chi đã nhận ra rằng người chồng tận tụy và các con chính là tài sản vô giá mà cô cần trân trọng. Khi yêu thương và sự bao dung được đặt lên hàng đầu, gia đình sẽ là nơi mang lại hạnh phúc bền vững. Vậy nên trong cuộc sống, mỗi người cần biết trân trọng những điều giản dị nhưng ý nghĩa mà mình đang có. Đừng để sự lôi cuốn của những ảo mộng khiến ta lạc lối, mất đi những điều quý giá nhất.
Hạnh phúc không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng đó chính là sự lựa chọn chung thủy và sẻ chia của mỗi con người dành cho nhau trong cuộc đời này. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong tập truyện Nghĩa vợ chồng của tác giả Phạm Thị Xuân qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận. Nếu thấy hay, đừng quên nhấn like và ấn đăng ký để ủng hộ kênh nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.